bắt cũng trống thật là to. Ngồi trên xe nó cứ gái đùng thằng khách nhìn bên kìa chỉ kìa, cô không có kêu đi. Con mình á, con họ. Chiều đi lòng vòng bắt mấy con nhái con, tôi lòng con bước ra cánh đồng, giao một vòng được mấy con cá đô. Nhưng đã nhiều năm tôi không lên tỉnh thành, thằng bạn hiền chắc cũng nhớ mong. Sáng hôm sau tôi chuẩn bị lên đường, ra chuồng gà bắt con trống thật là to. Ngồi trên xe nó cứ gáy đùng đùng, hành khách bực mình bình xin lỗi nha bà con. Bình xin đặt làm thương, xin chúc năm nay bà con trúng mùa, tiền bạc nhiều hạnh phúc ấm no, trai gái bên nhau hăng say ra đồng, ru lại câu hò đều đi tình tang, hát cái lương tôi đây thuộc lòng, giọng cổ hơi dài nghe nó đã kể làm sao, hát cái lương tôi đây thuộc lòng, giọng cổ hơi dài nghe nó đã kể làm sao.